Giải mã Tây Du Ký, nội hàm thâm sâu ẩn chứa trong Tây Du Ký mà bạn chưa biết. Mở đầu Tây Du Ký, tác giả Ngô Thừa Ân viết rằng: dục trị tạo hóa hội nguyên công, tu kháng Tây Du thích ách truyện. Ý muốn nói rằng, muốn biết công của tạo hóa ra sao, muốn hiểu được ý nghĩa của đời người thế nào, vậy cần phải hiểu Tây Du Ký. Đáng tiếc là những người có thể thực sự hiểu được Tây Du Ký trên thực tế lại quá ít. Có nhiều độc giả cho rằng Tây Du Ký xứng đáng đứng đầu trong tứ đại kiệt tác của Trung Hoa. Bề mặt chỉ là câu chuyện hàng yêu phục ma của 4 thầy trò, nhưng thật ra nội hàm chân chính của Tây Du Ký lại rất uyên thâm. Ngay từng nhân vật, từng chi tiết phân đoạn đều mang tính ẩn dụ rất lớn. Tất nhiên, mỗi người đều có cảm thụ và mức độ lý giải khác nhau về nội hàm của Tây Du Ký. Hôm nay, Duyên Vận Cổ chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng lý giải tác phẩm kinh điển này. Năm thầy trò Đường Tăng thực ra chỉ là một người. 5 vị, gồm thầy trò Đường Tăng cùng với Bạch Long Mã, có thể coi như là một người. Trong truyện cũng nhiều lần ám chỉ về điều này. Đoạn cuối cùng của tác phẩm khi viết đến ngũ thánh thành chân, có một bài thơ nói rõ hơn về vấn đề này. Trong đó 4 câu mở đầu là: nhất thể chân như chuyển lạc trần, hợp hòa tứ tướng phục tu thân, ngũ hành luận phát không hoàn tịch, bách quái hư danh tổng mạc luận. Nhất thể chân như chính là chỉ một người. Hợp hòa tứ tướng là thuật ngữ trong tu luyện. Trong tu luyện của đạo gia cổ xưa, thường lấy Huyền Vũ, Chu Tước, Thanh Long, Bạch Hổ để lần lượt chỉ thận, tim, gan, phổi. Trong ngũ hành, chúng lần lượt thuộc thủy, hỏa, mộc, kim. Đường Tăng, Tôn Ngộ Không, Trư Bát Giới, Sa Hòa Thượng, Bạch Long Mã đối ứng với thuộc tính của ngũ hành lần lượt là thủy, kim, mộc, thổ, hỏa. Quá trình đi thỉnh kinh trong Tây Du Ký đều là do 3 vị Tôn Ngộ Không, Trư Bát Giới, Sa Hòa Thượng trảm yêu trừ ma. Quá trình trảm yêu trừ ma cũng chính là quá trình tu luyện. Đường Tăng tượng trưng cho thể xác, tình cảm con người. Đường Tăng tuy là do Kim Thiền Tử, đồ đệ thứ 2 của Phật Tổ Như Lai giáng sinh, nhưng mang thân thể và số kiếp phàm trần. Từ thuở nhỏ, nhân vật này đã một lòng tu đạo, khao khát lớn nhất là đạt thành chính quả. Nhưng vì là người trần mắt thịt nên vô cùng yếu ớt, đi đến đâu cũng gặp yêu ma nhảy ra đòi ăn thịt, hơi một chút là sợ hãi, lo lắng. Đường Tăng còn hết lần này đến lần khác bị lừa một cách dễ dàng. Tên yêu quái nào cũng có thể phỉnh phờ che mắt. Chính sự kiên định con đường mình đi giúp Đường Tăng vượt qua 81 kiếp nạn, vượt qua những trở ngại trên con đường tu dưỡng tâm tính của mình để đến đích. Giống như Đường Tăng, phần thể xác, tình cảm trong mỗi con người chúng ta nhiều lúc rất yếu đuối, nhu nhược, u mê. Khắc phục điều này thật là không dễ dàng. Tôn Ngộ Không. Nhân vật Tôn Ngộ Không là tượng trưng cho cái tâm. Vì vậy mà được xây dựng thành hình tượng con khỉ, loài động vật hiếu động, không lúc nào ngồi yên. Người Trung Quốc xưa có câu: tâm viên ý mã, tâm con vượn, ý con ngựa. Ý nói tâm trí con người luôn xáo động và rất khó kiểm soát. Cũng như tâm trí, Tôn Ngộ Không có thể bay hàng chục ngàn dặm trong nháy mắt. Lên thiên đình hay xuống điện Diêm La cũng chỉ một cái lắc mình, nghĩa là tâm rất dễ dao động giữa thiện và ác. Vì vậy, Quan Thế Âm Bồ Tát phải cho Đường Tăng chiếc vòng kim cô để khống chế. Tác giả Ngô Thừa Ân từng ám chỉ về sự tượng trưng này trong đoạn đầu Tây Du Ký, khi nói Tôn Ngộ Không tìm thầy học đạo ở động Tà Nguyệt Tam Tinh. Hình tượng Tà Nguyệt Tam Tinh, mặt trăng khuyết và 3 vì sao chính là chữ tâm. Ý nói cái tâm của người tu hành. Kính Lăng Nghiêm viết: tâm có 72 tướng,
Tôn Ngộ Không có 72 phép biến hóa. Việc Tôn Ngộ Không bị luyện trong lò bắt quái không chết, thậm chí còn trở nên lợi hại hơn. Mắt có lửa ngươi vàng là biểu tượng của quá trình luyện tâm, giúp con người dần trở nên sáng suốt. Con đường từ Đại Đường có điểm xuất phát của hành trình thỉnh kinh đến Thiên Trúc đất Phật là 10.800.000 dặm. Một cân đẩu vân của Ngộ Không cũng đi được 10.800.000 dặm. Có thể hiểu rằng thiện ác, thiên đường, địa ngục cũng chỉ cách nhau một ý nghĩ. Một niệm có thể thành Phật, cũng có thể thành tà ma. Tôn Ngộ Không là đại đồ đệ của Đường Tăng, người hỗ trợ đắc lực nhất trong quá trình thỉnh kinh. Điều này cho thấy vai trò của tâm trong hành trình đi đến sự hoàn thiện của con người. Trừ Bắt Giới, nhân vật này tượng trưng cho dục vọng trong mỗi chúng ta. Chính vì vậy mà mang hình hài của lợn, tham ăn, tham chơi, háo sắc, lười biếng, ghen tị, nhiều lúc dối trá. Thấy khó khăn thì bỏ của chạy lấy người. Chỉ vì những thói tật này mà trên hành trình thỉnh kinh, Bắt Giới nhiều lần tự chuốc lấy tai họa, đồng thời gây tai họa cho sư phụ cùng sư huynh đệ của mình. Dù bản thân Bắt Giới cũng có rất nhiều năng lực. Trừ Bắt Giới luôn buông lỏng bản thân, dễ dãi với chính mình, cũng giống như con người luôn buông mình cho dục vọng dẫn dắt. Để lấy được chân kinh, Trừ Bắt Giới thường xuyên bị sư huynh Tôn Ngộ Không thúc ép, đánh mắng, nghĩa là dục vọng phải bị tâm kiểm soát, gò ép. Sa Tăng. Trong Tây Du Ký, nhân vật Sa Tăng tượng trưng cho bản tính và sự nhẫn nại của con người. Pháp danh Ngộ Tĩnh của nhân vật này có ý nghĩa tĩnh để khắc chế cái động, để kham nhẫn chịu đựng. Suốt cuộc hành trình, Ngộ Tĩnh dắt ngựa, mang hành lý, làm việc rất cực nhọc mà chẳng bao giờ than phiền, cũng không giận dữ, dỗi hờn khi bị chỉ trích phê bình như Bắt Giới. Sa Tăng trước khi gặp Đường Tăng thì rất dữ tợn, làm yêu quái ở sông Sa Hà, cổ đeo vòng đầu lâu của những người từng bị mình ăn thịt. Nhưng sau khi thành đồ đệ Đường Tăng thì từ bỏ ma tính, cần mẫn kiên định đi cầu chân kinh. Bạch Long Mã. Nhân vật này tượng trưng cho ý chí, sự quyết tâm tiến về phía trước, không thoái lui, thể hiện qua hình tượng con ngựa cần mẫn và trung thành. Một lòng chở sư phụ vượt nghìn trùng đến Linh Sơn. Chính vì thế mà tác giả Ngô Thừa Ân sắp xếp cho Đường Tăng gặp Bạch Long Mã trước cả khi thu nhận Tôn Ngộ Không. Ý chí của con người giống như ngựa hoang, có thể chạy đi bất cứ đâu. Chỉ khi tâm trí xác định được mục tiêu thì ý chí mới có đích để kiên trì hướng đến. Ngộ Không thu phục Bạch Long Mã chính là tâm thu phục ý, tâm ý hợp nhất. Khi đó Đường Tăng mới có thể tiến lên phía trước, thu phục dục vọng Bắt Giới, điều khiển bản tính Sa Tăng, chuyên tâm tu hành. Ngoài ra còn cách lý giải khác bổ sung. Trong truyện thường dùng kim công để chỉ Tôn Ngộ Không, mộc mẫu để chỉ Trừ Bắt Giới. Đối ứng với mẫu và công cũng chính là âm và dương. Trừ Bắt Giới được Noãn Nhị Thư kén làm rễ. Vì Noãn Nhị Thư này chính là ví như hai quả thận của người ta vậy. Bộ phận tỳ tạng, lá lách chính là đối ứng của Sa Hòa Thượng. Tôn Ngộ Không và Trừ Bắt Giới luôn là tranh đấu, đố kỵ, châm chọc không dứt. Đó chính là âm dương giao phối trong quá trình tu luyện. Trong đó, Sa Hòa Thượng đóng vai trò điều hòa. Mãi đến cuối cùng, ba vị này mới đạt đến trạng thái điều hòa một cách hài hòa nhất trí. Trong truyện còn có câu thơ như sau: ngũ hành tứ phối hợp thiên chân, nhận đắc tòng tiền cựu chủ nhân, luyện kỹ lập cơ vi diệu dụng, biện minh tà chính kiến nguyên nhân, kim lai quy tính hoàng đồng loại, bản khứ cầu tình cộng phục luân, nhị thổ toàn công thành tịch mịch, điều hòa thủy hỏa một tim trần. Nội hàm thâm sâu của Tây Du Ký. Kết cấu và bố cục của Tây Du Ký đồ sộ mà nghiêm ngặt. Mở đầu là bàn cổ khai thiên lập địa, tam hoàng ngũ đế trị thế. Được phân làm hai phần.
Phần đầu là 7 chương tiết đầu lấy Tôn Ngộ Không làm chủ thể. Phần 2 là lấy Thỉnh Kinh làm chủ thể. Cuối cùng là 5 thầy trò, mỗi người đều đắc quả vị, được sự kính trọng và ca tụng của chư Phật và Bồ Tát. Trong Tây Du Ký, một số từ ngữ có ẩn ý tương đối sâu xa, nhưng chỉ cần đứng tại góc độ người tu luyện mà xét thì có thể thấy được đầu mối chỉ là có những điều ẩn giấu quá sâu mà thôi. Ví dụ, Bồ Đề Tổ sư dạy Ngộ Không phép biến hóa tránh tam tai, trong đó nhắc tới 3 lần 500 năm, cũng chính là 1.500 năm. Nếu nhân với 72 phép biến hóa của Tôn Ngộ Không thì chính là 10.800. Đó chính là quãng đường 10.800.000 dặm mà Đường Tăng đi thỉnh kinh. Nếu nhân với số dương lớn nhất là 9, bởi vì vật cực tất phản, cho nên 9 là con số lớn nhất, thì được 13.500, vừa khớp với trọng lượng kim cô bổng của Tôn Ngộ Không. Mà con số này lại ngầm hợp với điều nói trong Hoàng đế Bát Thập Nhất Ngạn Kinh là nhân trú dạ hô hấp nhất vạn tam thiên ngũ bách tức. Trong một ngày đêm, người ta hô hấp 13.500 lần. Đường Tăng thỉnh kinh trải qua 80 nạn, đến được Linh Sơn rồi, bởi vì còn thiếu một nạn nữa nên phải bổ sung thêm. Tổng cộng trải qua 14 năm. Theo lịch cũ thì một năm có 360 ngày mà tính, tổng cộng mất 5.040 ngày. Nhưng còn thiếu 8 ngày nữa so với ẩn số, lại vừa khớp với một nạn bổ sung 8 ngày, hợp thành con số 5.048 bí ẩn. Con số bí ẩn này lại là con số giống với trọng lượng binh khí của Bát Giới và Sa Tăng. Ở kiếp nạn cuối cùng, Bạch Ngoan nhờ Đường Tăng hỏi Phật Như Lai xem khi nào ông mới thoát xác. Ông nói rằng bản thân ông đã tu hành hơn 1.300 năm. Hơn 1.300 năm này, nếu tính theo thời gian trước khi Đường Tăng đi thỉnh kinh, thì chính là thời đại mà Phật Thích Ca Mâu Ni truyền Pháp. Đương nhiên, cũng là thời đại tu Bồ Đề hay Kim Thiền Tử còn tại thế. Vậy thì lão ngoan này là ai? Đó chẳng qua chỉ là một bộ phận của nhục thân, là vật chất cấu thành từ ngũ hành mà thôi. Có thể nói là một tải thể của Kim Thiền Tử tại nhân gian. Trong truyện dùng lão ngoan thực chất là nói về bản lai diện mục của Đường Tăng, cũng tức là ý nói Hoàng Nguyên, ngoan với nguyên là đồng âm. Từ đây có thể thấy khi sáng tác Tây Du Ký là tương đối khắt khe, tuyệt không phải là nghĩ lung tung từ không thành có mà tự ý viết ra. Trong việc bố trí tình tiết và dùng từ dùng câu, miêu tả hình tượng nhân vật cũng là như vậy. Hình tượng thầy trò Đường Tăng, khán giả ai ai cũng thích và đi sâu vào lòng người biết bao nhiêu thế hệ. Thực ra tác giả đã viết ra tính chất chung của con người, cũng chính là tâm lý và tính tình thuần khiết của con người. Từ hình tượng Tôn Ngộ Không, người ta có thể nhìn thấy được sự thông minh, hoạt bát, cơ trí, tinh nghịch, tâm lý không bị gò bó, cho đến sự hướng về của chính mình. Từ hình tượng Trư Bát Giới, người ta có thể nhìn ra mặt lười biếng, đố kỵ, tham lam, vụng về mà lại đáng yêu của bản thân. Từ hình tượng của Sa Hòa Thượng, có thể nhìn thấy mặt nội tâm an định, không oán hận, nhẫn nhượng, sạch sẽ của bản thân. Từ hình tượng của Đường Tăng, chúng ta nhìn thấy được sự kiên định vì đi tìm chân lý mà không bao giờ bỏ cuộc của bản thân. Vậy điều này có chỗ tốt nào? Người tu luyện chân chính đều biết rằng con người đến thế gian không phải vì để làm người, mà là vì để phản bổn quy chân. Đây là điều các tôn giáo trên thế giới đều giảng. Đặc biệt là trong văn hóa truyền thống của Trung Quốc, nhân tố tu luyện có thể nói là không nơi nào không có. Ngôi nhà thật sự của con người không phải là nơi thế gian, mà là ở các thiên quốc khác nhau. Con người đến thế gian này là vì để đắc được chính pháp, để tu luyện quay trở về, từ đó thoát khỏi sự khổ đau trong luân hồi sinh tử. Về điểm này trong Tây Du Ký cũng có thể hiện. Ví dụ như hồi thứ 64,
kinh cức lĩnh nộ năng nỗ lực, mộc tiên am tam tạng đàm thơ. Đường Tăng nói, nhân thân năng đắc, trung thổ năng sinh, chính pháp năng ngộ, toàn thử tam giả, hạnh mạc đại yên. Thân người khó được, trung thổ khó sinh, chính pháp khó gặp. Nếu được cả ba điều thì may mắn lắm thay. Trong truyền thuyết lịch sử xa xưa, Đông Thổ là nơi mà thế nhân hướng về, không chỉ là văn minh Trung Hoa cổ xưa thu hút con người trên khắp thế giới, mà có dự ngôn thế này: nhân loại thời kỳ mạt kiếp sẽ có chuyển luân thánh vương lấy hình tượng Phật Di Lặc tại Đông Thổ truyền chính pháp mà cứu độ thế nhân. Trong Tây Du Ký cũng có ẩn dụ về điều này. Trong truyện, Phật Di Lặc được gọi là Đông Lai Phật Tổ đến từ phương Đông. Mà khi Phật Di Lặc thu phục Hoàng Mi Quái đã nói với Tôn Ngộ Không, bảo bối, đáp bào, túi đắp mà yêu tinh sử dụng chính là nhân chủng đại, túi đựng giống người. Vậy thì túi nhân chủng đại này nói lên điều gì? Bởi vì Phật Di Lặc cần đến nhân gian để độ nhân, nên phải có mối quan hệ thế nào đó với nhân loại. Trong Phật gia, mối quan hệ này được gọi là duyên phận. Nếu không có duyên phận, đến thời kỳ mạt Pháp, mạt kiếp, thì những người không có duyên sẽ không thể được cứu độ. Thời kỳ mới bắt đầu, nền văn minh nhân loại lần này, Ngài đã từng đến nhân gian rồi. Sau đó, Ngài dùng các phân thân khác nhau chuyển sinh đến các nơi khác nhau tại các thời kỳ khác nhau, cùng người thế gian tạo nên các loại duyên phận. Mục đích chính là đợi đến khi chính pháp khai truyền, người có duyên phận sẽ đắc được chính pháp. Ở Trung Quốc, Phật Di Lặc được gọi là vị lai Phật, vị Phật tương lai, chính là vị Phật tổ trong tương lai sẽ cứu độ nhân loại. Kỳ thực trong Tây Du Ký vẫn còn ẩn chứa một thiên cơ nữa chưa được người ta tiết lộ ra. Khi Tôn Ngộ Không học đạo, Bồ Đề Tổ sư vừa giảng về đạo lại vừa giảng về thiền. Phật và đạo này vốn không thể trộn lẫn mà cùng tu luyện. Chính là nói một người, nếu người đó tu Phật thì là tu Phật, tu đạo thì chính là tu đạo, tuyệt đối không thể trộn lẫn vào mà tu. Bởi vì tu luyện Phật gia và đạo gia thì công trên thân thể đều có hình thức tu luyện, diễn hóa của bản thân, mà điều này lại đều là do sư phụ giúp đỡ diễn hóa cho. Chân tu ắt phải có sư phụ. Tây Du Ký là dựa trên cơ sở người tu luyện thuần túy mà tiến hành phá giải. Cũng chính là nói, bề ngoài viết về cuộc chiến giữa thầy trò Đường Tăng và yêu ma quỷ quái, nhưng thực chất lại là đang thanh trừ ma tính của chính bản thân mình. Đây là giải ở góc độ tu nội thuần túy. Phân tích như vậy cũng đủ để vén bức màn bí ẩn về nội hàm của Tây Du Ký. Đằng sau sự ly kỳ hấp dẫn này chính là quá trình một người tu tâm đoạn dục. Người chân tu biết rằng nếu muốn chân chính tu luyện mà không có sư phụ chỉ dạy, không có sư phụ dẫn dắt, thì về cơ bản là không tu thành được. Mà vị sư phụ này ắt phải là một giác giả có trí huệ và thần thông lớn. Đương nhiên, người tu luyện thông thường, căn cơ không đủ, tâm cầu đạo không kiên trì, trong khi đọc kinh sách mà tu luyện, thì có hay không có sư phụ cũng không sao cả. Bởi vì tu luyện môn nào thì sư phụ của môn đó liền biết ngay. Ông thấy người này cần đề cao tầng thứ rồi, liền ở phía sau giúp đỡ một chút. Còn nếu người thật sự chân tu ắt phải có sư phụ. Đường đời của người chân tu đã được sư phụ an bài và thay đổi rồi. Từng nạn đều là nhắm vào chấp trước của người tu luyện mà an bài. Điều này cũng được thể hiện ngay trong Tây Du Ký. Ví dụ khi Tôn Ngộ Không thu phục Kim Giác Đại Vương và Ngân Giác Đại Vương, Thái Thượng Lão Quân nói: vật này Hải Thượng Bồ Tát đã hỏi mượn ta 3 lần, lần này đưa cho ngài ấy hóa thành yêu ma, để thử xem thầy trò ngươi có thực sự muốn đi Tây Thiên thỉnh kinh hay không. Chúng ta nói các nạn mà Đường Tăng trải qua là nạn của bản thân ông. Điều này đương nhiên là đúng. Tuy nhiên, an bài có thứ tự, từng bước
lại không phải là ông tự an bài cho mình. Trong truyện nói rõ rằng, có những ma nạn là do Phật Thích Ca Mâu Ni an bài. Vì Phật Thích Ca Mâu Ni này, Ngài ở tại thế giới của Ngài. Chỉ cần có người thật sự tu luyện theo kinh mà Ngài truyền, Ngài đương nhiên sẽ biết và đương nhiên sẽ quản người đó. Cách giúp đỡ của Ngài là an bài sẵn con đường để người đó tu luyện. Trên con đường Ngài đã an bài, vào mọi thời khắc, Ngài đều đang chăm nom bảo hộ người đó. Đương nhiên, người ta trong tu luyện, khi đối chiếu với kinh Phật để hướng nội mà tu, mặt bản tính của chính mình cũng chính là phía mặt tu thành kia đã biết phải làm thế nào rồi. Nhưng chỉ khi biết được làm thế nào thì vẫn chưa đủ. Đó là quan niệm hậu thiên hình thành. Ở không gian khác mà nhìn, đó là những vật vô cùng ngoan cố, không có sự giúp đỡ của sư phụ, thì về cơ bản không thể nào trừ bỏ đi được. Chúng ta hãy lấy một ví dụ. Tại sao một số người xấu muốn học điều tốt lại khó như vậy? Đó là vì họ không vứt bỏ được quan niệm mà họ đã hình thành. Quan niệm đó là tự kỷ hậu thiên. Nó ngăn cản con đường người ta phản bổn quy chân. Đây cũng là một nguyên nhân chủ yếu mà người hiện đại ngày nay khó có thể tu luyện. Từ truyện mà xét, các ma nạn thầy trò Đường Tăng trải qua, những người tham dự trong các ma nạn đó rất nhiều đều là có lai lịch. Có những nạn là do Phật Như Lai và Bồ Tát trực tiếp an bài. Người tu luyện thông thường cũng không xứng có những ma nạn như thế này. Theo cách nói của Phật Di Lặc thì là do thầy trò ngươi chưa hết nạn, cho nên nhiều loài hạ thế đón đường khiến các ngươi chịu ma nạn. Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Viên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm. Pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.